Rồi. Ai mé Dũng ơi. Rồi. Mình có nghỉ ngày chay hay gì không chị? Cái này chị bán suốt. Bán suốt luôn. Dạ. Là nhiều. 25.000. Đậu bắp 6 món. Cái đậu này có chả nha. Wow. Quá đã. Cái này là xì xa nè. Mình thấy chị có bán rau câu. Chị bán rau câu dừa, đúng rồi. Giờ chị bỏ vô nha. Dạ. Một ly mà chị bán vậy là bao nhiêu? Thường á là chị bán 15.000. Xin chào cả nhà, Gia Phú, Gia Mèo. Rất vui được chào đón cô chú anh chị và tất cả các bạn đã đến với PM Food Travel. Thì ngày hôm nay hơi bị lỗi một tí xíu, tụi mình có đến một địa điểm nhưng mà lại không quay được. Thôi thì cũng lâu rồi không đi ăn ở trong chợ. Ngày hôm nay chúng ta sẽ ghé qua chợ Phùng Hưng ở quận 5 để chúng ta thưởng thức một số món ở đây. Chưa giờ đi quay mà bể đói bụng quá. Mọi người nếu mà đi buổi sáng thì ở đây là sẽ gần như là chợ chưa có bán đồ ăn đâu, và nó rất là chật chội, không có chạy xe được. Buổi trưa thì bây giờ đã vắng hơn rồi, khoảng 2 giờ mọi người gửi xe đó, giờ chúng ta vào trong chợ ở đây là có bán rất là nhiều món luôn. Thì ăn món gì thì giờ mình vẫn chưa biết, giờ mình đi. Cả nhà nhớ like, share cũng như là ấn vào nút subscribe nha. Bây giờ là 2 giờ chiều, mời cả nhà cùng theo chân. Ok, lâu rồi không ăn tim sum. Ngày hôm nay chúng ta đi ăn tim sum buổi trưa nha cả nhà. Ở Há Cảo Kiều Ký 43 Lão Tử. Chị Kiều ở đây là coi như là theo như được biết là 3 xe là của mình luôn đúng không chị? 2 xe. Những cái viên tim sum là của chị tự làm luôn. Em quay cách đây cũng 3 năm rồi, giờ em mới quay lại hoành lại đây ăn của chị Kiều á. Hiện nay là mình vẫn bán từ mấy giờ chị Kiều? 6 giờ sáng chị hoạt động xuống tới 6 giờ tối. Ở đây luôn. Đường Lão Tử. Dạ. Hiện nay là em thấy là mình bán mấy loại chị? 7 loại. Chị giới thiệu luôn em với. Đây là xíu mại tôm. Xíu mại tôm. Này là há cảo tôm cua. Tôm cua. Há cảo tôm tiết nhĩ. Há cảo tôm cờ đẹp. Này là há cảo tôm truyền thống. Dạ. Bánh xếp tôm bó xôi. Há cảo tôm rong biển. Dạ. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7. 7 đâu? 7 đâu? Loại thứ 7. Nó nằm chung á. Hai chữ là chung. Nãy chị nói mà mình không để ý. Bây giờ là nó cũng đồng giá nha hay gì? Cũng đồng giá 5.000 một viên. 5.000 một viên. Rồi. Là 1 phần 35.000. Rồi, lấy em 7 loại. Dạ. Mỗi loại 1 viên. Mình có nghỉ ngày chay hay gì không chị? Cái này chị bán suốt. Bán suốt luôn. Dạ. Lễ lập biển bán bình thường. Dạ. Rồi. Mọi người có thể ngồi của bạn mình ăn chung các món được đúng không chị? Đây, mình phải làm nước chấm trước. Rồi thưởng thức nha cả nhà. Đường nữa. Để tăng thêm phần thơm tho và đậm vị, chúng ta thêm sa tế. Ok. Gia Phú xin mời cả nhà cô chú anh chị và tất cả các bạn chúng ta cùng thưởng thức những món ăn ngày hôm nay ở chợ Phùng Hưng. Đầu tiên là tim sum 7 loại. Unu ha.
Chị Kiều bán á, là nếu mà đúng theo đời chị á, thì bán là được 8 năm rồi, và theo gia truyền bán theo nhà là 20 năm. Đó, thâm niên rồi. Buổi sáng mình ghé vô mình mua để mình ăn sáng. Mời cả nhà. Giờ thiệt là không nhớ được viên nào đấy. Nước cột đẹp. Rồi mới đã. Này nóng. Không đã chứ không phải nóng. Trong sa tế này chị bỏ rất nhiều sả nên ăn rất là thơm. Cái thịt ở trong nó ngọt, tươi. Nãy chị nói này là cái gì bên nè, bó xôi hay gì nè. Đó, thì mọi người có thể ngồi ở mỗi một hàng quán đều có bàn ghế ngồi. Đó, thì nếu mà ở đây là chợ cho nên là nhiều khi buổi sáng nó vẫn ngậm lại, cho nên vẫn đôi khi chúng ta vẫn sẽ có những cái mùi ẩm ẩm. Chúng ta lựa những cái vị trí nào nó đắc địa hơn nha. Buổi trưa đi ăn thì sẽ có thể hơi nóng. Ăn xong món này ăn cái gì ta? Chưa ăn xong là đã suy nghĩ món thứ hai. Lên xíu. Cục này thì thấy rõ nhân rồi. Bữa bạn nào đợi quay gì quay cái vết cắn. Cái gì trời? Khi cắn xong á. Cái phần vỏ của những cái niêm sung của chị bán á, nó không có dày, không có quá dày. Nhân thì đầy ủ trong. Cái mà nhân mà có nhân tôm á, chúng ta cảm nhận cắn được cái con tôm. Nó sợi với tươi. Đó. Nhưng mà có một chút nhược điểm, đó là khi chị bán á, có khi chị làm số lượng ra liên tục, nhiều khi để á, nó hơi có phần nó chai một cái xíu, có phần chỗ vỏ. Khi ăn sẽ có những cái loại nó bị chai tí xíu. Ai mà thích ăn vặt người đồ hoa thì khi mà chúng ta đã lên cơn thèm ở gần đây thì hãy mua ra chợ. Nó cục lão á. Cục này nhân gì vậy? Giờ không biết nhân gì hết. Để. Nói chung là chỉ là những tôm rồi thịt này nọ thôi. Đây mình quất viên này nữa. Đó, mọi người thấy không, soi cái vỏ nè ha. Ở nó cũng sẽ có phần dạng chai nhìn. Ăn không có cảm giác bột nhiều. Nhân rồi. Đó, cái vỏ mỏng, nhân ở trong thấy không. Thực tế ăn thơm, cay, cảm giác hắn bụp bụp. Bây giờ mình đang nhắm được món thứ hai, đó là món khổ qua cờ ớt húp cho có nước. Đối diện của chế Trang. Rồi, đã hiện diện ngay trước xe, không, cái tủ khổ qua cà ớt của chế Trang. Có số điện thoại mọi người có thể gọi để mua ha. Địa chỉ này không quan trọng. Cứ vô chợ thôi, chung là ở đây thôi. Vậy tới rồi đó, đây là mình thấy có đậu bắp nè. Là chị nói Cá nè, đâu rồi. Chế Trang đang làm đồ ở trong rồi. Chào chế. Chứ nhớ em không? 3 năm em mới hoành lại đây. không nhớ. Không nhớ đâu. 3 năm luôn. Hiện nay là mình bán vẫn cái khung giờ như thế nào vậy chế? 1 giờ, bắt đầu 1 giờ là 13 giờ trưa đó em. Dạ. Là tới coi như trước 6 giờ hoặc 6 rưỡi là hết. Cái giờ nào mình dọn giờ đó. Dạ.
Ngày chay vẫn vậy luôn hả chị? Thường ngày chay mấy cái gầm lớn là chỉ nghỉ chứ không có bán. Dạ. Sau 3 năm thì hình như em thấy hình như có nguyên liệu mới phải không ta? Bò chiên trứng muối đây. Bò chiên trứng muối. Kìa ở trong nồi kìa. Ở đây không có thấy được, mình đi vô trong. Rồi nha chế giới thiệu em sơ cái tủ của mình nè. Rồi. Từ trên xuống dưới đi. Cái này là ớt trái. Nó có chả ớt nữa nha. Dạ. Nếu mà người ta ăn ớt trái thì người ta không ăn cái này. Mấy người ta sợ cay nhiều người ta sang cái này. Một cái là chả dắt. một cái là ớt bọc chả, còn cái là chả bọc ớt. Hay quá này. Đúng rồi đó. Giờ phải để ý nó cay á, còn cái này không cay. Cái nhìn thấy đỏ lè thì lại không cay. Đậu bắp. Đậu bắp. Cái này là đậu chả. Đậu chả. Đậu có chả chiên. Dạ. Cà tím. Cà tím. Khổ qua. Khổ qua. Đó. Rồi chả trứng. Chả trứng. Bò viên. Bò viên. Cái này đậu xanh là đậu luộc á. Đậu quắn luộc á, nó giòn ngọt. Nhưng mà em thấy là coi như là chả cá thì nó cũng gần như là giống nhau hết đúng không chị? Đúng rồi. Nó chỉ là khác cái củ thôi. Mọi người tùy vị. Đây cái nồi súp. Cái này là bò viên khổng lồ trứng muối. Trong này thì nó có huyết. Huyết luôn. Có huyết nè. Đậu hũ. Cái này bán riêng đúng không chị? Đúng rồi em, cái bò viên trứng muối này là 35.000, nó bắt bằng với một cái thập cẩm. Dạ. Bên đây là gì chị? Cái đó nước lèo thôi. Nước lèo. Một bò viên nè. Bò viên này bò viên trứng muối nè. Là 35.000 sẽ có cái gì chị? Có trứng muối chính giữa. Trứng giữa. Ở ngoài là bò. Có tàu hũ của huyết không? Tàu hũ huyết. Dạ, là 35.000. Còn mấy cái loại kia đồng giá hay sao chị? Nếu mà thập cẩm thì cái tô thập cẩm là gồm có 11 món. Dạ. 35.000. 35.000 luôn. Còn cái bò viên trứng muối không là đã 35 rồi nha. Dạ. Mì là 5.000. 70 là đầy đủ luôn rồi đó. 75. Rồi. 75 là đầy đủ. Ở đây chưa có bán lẩu nữa đó. Ủa có bán lẩu nữa? Có luôn. Ủa bán sao chứ? Một cái lẩu nhỏ gồm 2 người ăn là 105.000. Dạ. Còn lẩu lớn á, là nó đầy đủ luôn, nó có bò viên trứng muối luôn, là 4 người ăn là bao no luôn, là 201. Rồi, ủa chế đựng trong nồi hả? Có lẩu nhỏ, lẩu lớn không, thường lẩu là đem về thôi. À. Bán trên app. Ở đây không có bán lẩu được. App là khổ qua chế trang. Khổ qua cỡ chế trang. Khổ qua cỡ chế trang. Rồi chết trời, thì giờ có thêm món này sao ta? Có thêm lẩu. Thêm nó vô danh sách ha. Rước đi bạn. Rồi chị chế làm cho em 2 tô đi, 1 tô thập cẩm với 1 tô bò viên. Trứng muối với một mì. Không phải mì ha, rồi ok. Mì tính thêm tiền đúng không? Đúng rồi, thường mì là 5.000. Ok. Rồi. Bây giờ đó. Cái này là 1 món nha. 1 món. 2 món. 3 món. Để chi gấp tiếp. Mì mình xài là mì gì chứ? Mì gấu đỏ xài phở ngon lắm. Dạ. Ủa mà chế bỏ vô vậy? Đây. Bỏ vậy không sợ mặn nước hả chứ? Không. Chắc loại này chắc không bị ảnh hưởng. Đúng rồi, nó không mặn, nhưng mà cái sợi mì nó dai ngon lắm. Dạ, mì gấu đỏ này. Mì gấu đỏ nha. Sợi lớn. Rồi. Chế đang làm là tô thập cẩm đúng không? Chế đang làm tô thập cẩm. Chế đang làm tô thập cẩm 3 món. Cái này là 4 món nha. 4 món. 4 món như ớt. Không mì là nhiêu? 5 món. 35.000 là 35. Đậu bắp 6 món. Cái đậu này có chả nha. 7 món. Tổng cộng là 10 món đúng không chế? 11 món. 11 món. Cho em cái cục kia luôn đi, để em coi cái cục nào nó cay. Cục này luôn đúng không? Đúng rồi. Ok. Dạ, đủ nhưng chưa? Mà thập cẩm là không có đâu nha. Ủa là đúng rồi. Là thập cẩm không bao giờ có cái này đúng không? Có ớt trái thì không có ớt dắt. Thôi vậy giờ sao ta? Bớt cái cục nào khác được không? Chế cứ để cho em đi, em thử coi nó cay không thôi. Rồi dạ. Rồi vậy là tô thập cẩm không có cái ớt nhỏ nhỏ nha cả nhà. Rồi 2 loại ớt, có 1 loại thôi nha. Dạ. Ủa là do cái ớt nó không, cái ớt trái này chứ trẻ ra chứ dắt chiên thôi, cái này nó không cay. Mấy người ta không có ăn cay được nhiều á. Đó, cái tô thập cẩm là nó gì? 35. 35.000. Không có ớt nhỏ nha. Rồi chấm mình là tương đen. Đúng rồi, tương á, sa tế đâu gì xào luôn em. Em đầy đủ với thêm đậu bún. Đó. Ok. Bưng phụ. Tập thể dục. 1 món mà thành ra 2 món rồi cả nhà ơi. Như vậy là chúng ta đã tiêu hao 105 ngân lượng đúng không ta?
35, 70, 70 với 35 là 105. Ở đây bán có vẻ đồng giá nhau ha. Viên bò viên chỉ có vậy thôi. 35.000 một viên to đùng như trái banh tennis. 100 gram mấy bạn. Và bây giờ sao ta? Đây mình quậy cái chén này đi. Sa tế tương như là phải quyện vô vậy. Miếng nữa. Ớt, xả. Ở đây mình có vẻ là mọi người đa phần có thấy là chuộng xả hay sao? Rồi. Wow. Cái nước súp này á nó sẽ bị ngọt thanh nha cả nhà. Nó đi qua cái lưỡi mình nhưng mà nó xuống, cái vị ngọt không có bị động gắt lại ở ngay cổ mình nè. Ngon vậy nè. Đằng này giờ nó vui nhất nè. Khổ qua cà ớt, đây là ớt. Nói cay nhưng mà không cay đúng không? Đúng rồi. Cay. Không giờ cay. Đây chấm là Đỏ lè, đỏ lét. không hề cay. The thôi. Ok, mình lọc lại giống như là mình đang thử rượu vang. Uống nước lọc lại miệng. Bây giờ là cái thằng Nghĩ không cay nhưng lại cay à? chả cá bọc ớt. Có nghĩa là ở trong là nguyên một miếng ớt đỏ hả? Ớt này có vẻ khác cái ớt kia. Rồi. Cái chả cá này á, của chế á, là nói chung là ăn chúng ta không có cảm giác bị bột. Nó có cái độ dai, thơm. Nó có cay không? Vẫn đang thẩm định. Chế bán 26 năm rồi nha, từ năm 1996. Cái viên này nó đậm vị không ha? Đậm vị cá không? Về độ cay thì có cay hơn. Nó cay từ từ. Nè, mình bắt đầu đổ mồ hôi á. Quyết. Nói chứ buổi chiều mà mọi người lỡ mà chúng ta ngán á, một cái tô như vậy, có nước húp, có đồ ăn. Nhớ 3 năm trước hình như không có cục này. Đậu đũa. Ngươi phải bỏ hết vô. Gấp luôn đi. Điên chơi gì nữa. Nó giòn, nhẫn, ngọt. Miếng đi. Là Sao bạn phê vậy bạn? lâu rồi mới ăn đã. Như là ăn nãy giờ ăn ở giờ nắng dịu á, chứ nãy nó còn nắng á, ăn cảm giác ăn đồ nóng hồi có nắng nữa. Trời ơi, cảm giác nó giống như mình đi xông hơi vậy nha. Miếng da heo của chị bán ăn giòn sật chứ không phải dạng bị mềm. Cục này là cục trứng cút luôn. Rồi hàng không mà trứng cút. Bò viên trứng muối đó, mọi người cùng nhìn này ha. bốn cái miếng trứng muối sau khi được cắt ra, trứng muối rất là to. Không đúng thiệt, cái này mà phải gì nè, mình không có ăn tim sum, ăn với mì gói nữa ngon đó. Có cái sốt gừng. Cảm giác ngay sật nó đã. Cái mà
Cái mùi bò nó không có quá nồng. Ngon. Mình sẽ phép thêm miếng này nữa nha. Sử tiếp tập trung chuyên môn. Chưa bạn đã quá. Ui miếng nha. Nói chung là ăn được 2 món, bụng mình cũng sao ta, đầy đầy vậy đó. Nhưng mà vẫn còn cảm thấy thiếu thiếu cái gì đó ở trong cái miệng của mình. Tráng miệng đúng không? Hợp lý á, hợp lý á. Tôi thấy có nè, sau lưng có kìa. có nước mía, trà chanh, hoang chè. Chè xương sa, hạt lựu, bánh lọt. Đây. Ở trên. Xoài nhỏ nhỏ xinh xinh. Đây, giới thiệu mọi người, đây là chị Thúy. Chị Thúy ơi, em thấy là số điện thoại đó là để mình đặt số lượng lớn hay sao chị? Có khi khách người ta gọi điện đặt chè chị, hoặc là đặt trên app gì đó. Dạ. Ủa, có app luôn. Vậy là mình... App, nhưng mà app là chị không có hợp tác nha, app là tự động rồi lấy, chị không có bị mất phần trăm gì hết. Dạ, rồi mình bấm là chè xương sa bánh lọt. Mà có bấm quận hay là tên chị không? Phường 4 quận 5. Dạ. Rồi, bây giờ lấy cho em một ly xương sa hạt lựu bánh lọt. Nói chung được mà phải không chị? Đúng rồi, đó là đầy đủ. Dạ. Lâu quá không ăn món này không nhớ. Bánh lọt. Bánh lọt. Này đầy đủ. Cái này là xương sa nè. Em thấy chị có bán rau câu. Chị bán rau câu dừa, đúng rồi. Giờ chị bỏ vô nha. Dạ. Một ly mà chị bán gì là bao nhiêu? Thường á là chị bán 15.000, còn khách nào giờ giống như người ta lợi, người ta muốn ăn ngon chút xíu thì mua 20. 20 là sẽ có nhiều hơn hả chị? Đúng rồi, đồ ăn sẽ nhiều hơn mà nó sẽ ngon hơn nữa. Đây. Rồi. Mấy giờ chị Thúy bán? 1 giờ. Tới mấy giờ? 1 giờ chị bán tới trễ nhất là 6 giờ. 6 giờ. Ok, ngày nào chị cũng bán luôn? Ngày nào chị cũng bán. Rồi, thử ghi chè. Rồi, chúng ta làm mát cơ thể với một cái ly xương sa hạt lựu bánh lọt. Như thế 15.000. 7 ly ít đường. 7 ly. Mua về cả. Ít đường hả? Đường là nãy chị bỏ cái nước đường. Không. Vị ngọt của chị làm nó vừa, nó không có bị quá béo hay quá ngọt. Giờ không sao. Đây, bánh lọt. Bánh lọt chị làm gì sợi nhỏ nhỏ. Một ở dưới là nó phải có cái đậu xanh với hạt lựu. Em gán cho chị rồi. Giờ chị cảm ơn nha cô. Anh bữa nay cô giáo không có dạy tim. Giờ lát anh có cái đậu xanh cô dân học đi để ngày mai nó học cô giáo, mai cô giáo dạy là khỏi học cô dân. Chị làm hạt lựu của chị là ở trong là củ năng nha cưng. Dạ. Củ năng. Có chè lựu không? Đâu ra có chè lựu đây đâu. Hỏi vui. Anh nhìn dáng hạt lựu không? Sao sợ nhiều khi mấy em không biết. Tưởng từ của cái trái lựu, lấy mấy hộp lựu ra rồi nó làm như thế nào đó để cho ra cái thành phẩm vậy. Bữa nay các bạn ơi. Có đây, múc có đậu xanh ăn đúng không? Cái dầm ăn đúng không? 7 ly ít đường. Lâu lắm rồi mới ăn ly chè này đó nha. Mát, đã quá. 7 ly 105 đó em. Xong đi này là đủ rồi đó. Đủ no rồi đó. Lần này quá ăn nha cả nhà ơi.
Bao hả bà? Ngồi cái này chỉ có hồi xưa nhỏ mới ngồi, lâu rồi không ngồi. Kiểu mình lên la hàng quán. Lâu lắm rồi mới đi ăn chợ các bạn. Ngồi kiểu vậy rất là vui. Dân chợ Bà Chiểu nhưng mà có bao giờ mà đi ăn chợ Bà Chiểu đâu. Thôi, chưa vậy. Thôi mình vào tiếp nha. Cái này chi bạn ơi. Ủa gì nhiều vậy trời. Nói chung là ăn chưa đã nên mua về ăn tiếp. Cả nhà ơi. Rồi như vậy là ngày hôm nay một clip mà chúng ta được thưởng thức 3 món lâu rồi không ăn vặt như vậy, rất là đã miệng. Ai là tín đồ của chợ Phùng Hưng để bình luận ở phía dưới để chúng ta cùng tìm những người có cùng cùng gì ý tưởng cùng sở thích. Rồi xin cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip từ nãy đến giờ. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Ai yêu thích há cảo Kiều Ký thì ghé Kiều Ký, ai thích ăn chè thì ăn chè, còn ai thích chế chan thì ghé chế chan. Nói chung là thôi ăn hết 3 món đi cả nhà, ăn vặt mà. Rồi xin chào và hẹn gặp lại cả nhà nha.